Trước sự nguy hiểm và phức tạp của bão số 5, chiều tối qua, Thủ tướng Phạm Minh Chính đã chủ trì cuộc họp phòng chống bão Kansiki tại Sở Chỉ huy Tiền phương của Chính phủ đặt tại Bộ Tư lệnh Quân khu 4, tỉnh Nghệ An. Tại đây, Thủ tướng yêu cầu các bộ ngành địa phương rà soát kỹ lưỡng phương án ứng phó bão, đặt an toàn tính mạng của người dân lên trên hết. Lưu ý hoàn lưu bão sẽ gây mưa to, nguy cơ xảy ra lũ ống, lũ quét, sạt lở đất. Thủ tướng nhấn mạnh các địa phương phải thực hiện di dời người dân từ các vùng nguy cơ cao đến các vị trí an toàn, chỉ đạo sát sao các công trình thủy lợi, hạ tầng hồ đập trong công tác điều tiết, xả lũ, không để xảy ra lũ chồng lũ, đảm bảo an toàn hồ đập, không để bất ngờ. Thủ tướng cũng yêu cầu các bộ ngành, địa phương triển khai các biện pháp bảo vệ sản xuất kịp thời, chủ động bố trí lực lượng, phương tiện, sẵn sàng ứng cứu khi có tình huống xảy ra. Các tỉnh phải thành lập Sở Chỉ huy Tiền phương để chỉ đạo 24/24 giờ, sẵn sàng hỗ trợ các địa phương khác. Tất cả phải sẵn sàng với tinh thần cao nhất để ứng phó với cơn bão số 5.